mối quan hệ kín đáo của Triệu Lệ Dĩnh hé lộ những động thái mới. Chi tiết về mối quan hệ của họ được tiết lộ, có thể ám chỉ đến đạo diễn Triệu Đức Ân. Trước khi đọc bài viết này, vui lòng nhấp vào theo dõi để tạo điều kiện thuận lợi cho việc thảo luận và chia sẻ, đồng thời mang đến cho bạn cảm giác tham gia khác biệt. Cảm ơn sự ủng hộ của bạn. Wow, các chị em ơi, vào xem nào. Triệu Lệ Dĩnh lại gây sốt rồi. Lần này không chỉ là một bài đăng bình thường của Reuters mà cư dân mạng còn phát hiện cô đang chơi đùa bên ngoài cùng con trai, đi cùng một người đàn ông bí ẩn. Bức ảnh này chứa đầy thông tin. Kể từ khi chia tay Phùng Thiệu Phong, Ứng Bảo hoàn toàn tập trung vào sự nghiệp. Mỗi vai diễn của cô đều thành công vang dội, đúng chất nữ anh hùng định hướng sự nghiệp. Tuy nhiên, chuyện tình cảm của cô lại trở thành một bí ẩn lớn đối với công chúng. Tin đồn về một cuộc hôn nhân bí mật ngày càng lan rộng và những bức ảnh mới được công bố này gần như là minh chứng cho tính xác thực của chúng. Trong ảnh, Ứng Bảo ăn mặc giản dị, áo khoác thể thao, quần jean và đội mũ, trông cô hệt như một bà mẹ hàng xóm. Cô dịu dàng nhìn con trai chạy nhảy trên bãi cỏ, sự tập trung và nụ cười của cô thật không thể chối cãi. Nhưng điều đáng nói ở đây là, đứng cạnh đứa trẻ là một người đàn ông cao lớn, nhìn kỹ hơn mới thấy anh ta không phải chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong. Thay vào đó, anh ta ngày càng giống đạo diễn Triệu Đức Âm, người mà cô từng bị đồn là có quan hệ tình cảm. Nhìn kỹ hơn, người đàn ông và đứa trẻ đều mặc đồ thể thao đen và giày thể thao trắng. Nhìn từ xa, trông họ thật sự rất hợp nhau. Anh ta lặng lẽ đi theo đứa trẻ. Sự bảo vệ thầm lặng của anh ta không chỉ đơn thuần là một người bạn. Cảnh tượng này ngay lập tức gợi lại ký ức về một chuyện đã xảy ra cách đây không lâu. Cách đây không lâu, có người nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh, anh họ cô và đạo diễn Triệu cùng nhau đi mua sắm ở trung tâm thương mại. Ba người vừa nói chuyện vừa cười đùa, bầu không khí vô cùng tự nhiên. Riêng đạo diễn Triệu thì ngồi cạnh Lệ Dĩnh, thân hình vô thức nghiêng về phía cô. Phong thái thoải mái, thân mật của họ vượt xa ranh giới đồng nghiệp bình thường, giống như những người bạn thân thiết lâu năm trong gia đình. Khi nói về sự hợp tác giữa Triệu Đức Âm và Triệu Lệ Dĩnh, chúng ta không thể không nhắc đến bộ phim Trái tim Kiều Ngôn. Trong thời gian quảng bá, những tương tác giữa họ vô cùng ngọt ngào. Khoảnh khắc đáng nhớ nhất là khi một phóng viên bất ngờ hỏi Doanh Bảo rằng cô đã từng gặp phải luật ngầm nào chưa, khiến cả đoàn im lặng trong giây lát. Doanh Bảo tỏ ra ngạc nhiên, nhưng rồi đạo diễn Triệu đã nhìn cô với ánh mắt sắc lẹm và ngay lập tức xoa dịu tình hình, khen ngợi diễn xuất của cô quá cuốn hút, khiến khán giả hoàn toàn bị cuốn hút vào bộ phim, dễ dàng hóa giải khoảnh khắc ngượng ngùng. Ai mà không xúc động trước sự tận tâm, đứng lên vào thời khắc then chốt này chứ. Chưa kể đến những chi tiết tinh tế, khi Inh Bao loay hoay với giày cao gót, anh ấy đã giúp đỡ một cách khéo léo. Khi không có micro để phỏng vấn, anh ấy đã nhanh chóng đưa cho cô ấy. Ngay cả khi Inh Bao làm dấu kéo hay chỉnh lại gấu váy, anh ấy cũng vô thức bắt chước cô ấy. Sự quan tâm vô thức này vượt trội hơn hẳn những cử chỉ âu yếm cố ý. Trong khi đó, anh ấy lại đối xử với nữ diễn viên còn lại, Shin Chae, với thái độ chuyên nghiệp hoàn toàn lịch sự. Nhưng ai hiểu chuyện sẽ thấy sự khác biệt. Cô ấy khiêm tốn và xứng đáng có được mọi điều tốt đẹp. Nhìn lại, Triệu Lệ Dĩnh luôn kín tiếng về các mối quan hệ. Ngay cả tin tức mang thai và sinh con cũng được giữ kín cho đến khi mọi thứ hoàn tất. Cô chưa bao giờ lợi dụng đời tư để gây chú ý. Giờ đây, sự nghiệp của cô đang thăng hoa, từ truyền hình đến điện ảnh, và cô đã chuyển mình một cách xuất sắc, trau chuốt từng vai diễn một cách tỉ mỉ. Tất cả những người từng làm việc cùng cô đều khen ngợi sự tận tâm của cô. Tại sao một nữ diễn viên tài năng và chăm chỉ như vậy lại không trân trọng hạnh phúc của bản thân trong khi phấn đấu cho sự nghiệp? Là người ngoài cuộc, phản ứng đầu tiên của chúng tôi khi chứng kiến cảnh này là mừng cho cô ấy. Thật hiếm có người phụ nữ nào từng trải như cô ấy lại tìm được người trân trọng mình trong công việc, quan tâm mình trong cuộc sống, và biết cách bảo vệ, thấu hiểu mình. Bất kể người đàn ông này là giám đốc Triệu hay họ thực sự đang bí mật kết hôn, tất cả chúng ta đều nên gửi lời chúc phúc. Trải nghiệm của Triệu Lệ Dĩnh có lẽ cũng mang đến cho chúng ta chút cảm hứng. Sống như cô ấy chẳng phải là cách tốt nhất sao? Có một sự nghiệp mình yêu thích, sống một cuộc đời rực rỡ, đồng thời đừng từ bỏ hy vọng về sự ấm áp. Khi bạn đủ mạnh mẽ và xinh đẹp, hạnh phúc sẽ tự nhiên gõ cửa. Các chị em ơi, các chị em có nghĩ điều này đúng không? Có lần, người tung tin cô thân thiết với một đạo diễn, thậm chí còn bỏ anh ta lại cùng con. Nhưng vị đạo diễn đó lại không ai biết mặt. Cư dân mạng lập tức xôn xao bàn tán, đủ loại giả thuyết được lan truyền, và cuộc tranh luận kéo dài cả tuần. Sau đó, khi chủ đề này lại trở thành chủ đề nóng, cuối cùng cô cũng mất kiểm soát và đáp trả bằng một tin nhắn 3 chữ, thái độ gay gắt và không khoan nhượng. Lúc đó, nhiều người cáo buộc cô nóng tính và không biết kiềm chế bản thân. Lời đồn lan truyền như cháy rừng, ngay cả những người lạ cũng bắt đầu nghi ngờ sự nổi tiếng của cô. Trong thời gian đó, cô không có dự án mới nào để nâng tầm tên tuổi, và danh tiếng của cô dần suy giảm. Trong khi các nữ diễn viên khác cùng tuổi bắt đầu nổi lên,
cô lại trở nên kín tiếng hơn. Nhìn cô bây giờ, cô như một người hoàn toàn khác. Vài ngày trước, cô được chụp ảnh ở Thượng Hải, ăn mặc giản dị và nhỏ nhắn, nắm tay con trai băng qua đường. Cậu con trai khoảng 6 tuổi của cậu bé đang nhảy nhót, lớn rất nhanh. Máy quay liên tục bám theo cô ấy, trông cô ấy kiệt sức. Cô ấy hiếm khi đăng bài lên Weibo, nhưng đột nhiên cô ấy lại nhắn tin yêu cầu phóng viên ngừng chụp ảnh con mình. Nhìn cảnh này, tôi thấy thật tệ. Trước đây, Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ dễ dàng bỏ qua cho bất kỳ ai. Lời nói của cô ấy vừa sắc bén vừa châm biếm. Vu Chính từng nhận xét rằng cô ấy có tính cách kỳ quặc, bề ngoài thì hiền lành nhưng thực chất lại nóng tính. Cô ấy vẫn như vậy suốt những năm qua, không bao giờ lùi bước trước khó khăn, luôn kiên trì vượt qua. Mọi chuyện giờ đã khác, chị họ tôi cũng là một bà mẹ đơn thân và cô ấy thường nói về nỗi lo lắng lớn nhất của mình là con cái bị theo dõi. Có lần, thì ấy đưa con đi công viên và có người lén chụp ảnh rồi đăng lên mạng. Đứa trẻ quay lại và hỏi, mẹ ơi, chúng ta có làm gì sai không? Đêm đó, cô ấy khóc nức nở. Tôi hiểu cảm giác của Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy không buồn cho bản thân, mà buồn cho con mình. Cô ấy đã từng làm việc không biết mệt mỏi với công việc quay phim. Sau khi Hoa Du Ký thành công vang dội, cô tham gia 6 phim truyền hình và 3 phim điện ảnh trong vòng 1 năm, gần như không ngừng nghỉ. Ngay cả sau khi kết hôn, cô cũng không dựa dẫm vào chồng, ngày nào cũng nhờ Phùng Thiệu Phong tập thoại. Tôi đã xem buổi phỏng vấn đó, Phùng Thiệu Phong mỉm cười gật đầu, nhưng dường như có một chút mệt mỏi ẩn hiện trong nụ cười ấy. Họ kết hôn năm 2018, sinh con năm 2019, rồi chia tay 2 năm sau đó. Cuộc sống trôi qua thật nhanh, những tin đồn trên mạng quá nhiều, đến mức chóng mặt. Có người nói mẹ chồng cô quá kiểm soát và cô phải ở nhà chăm sóc con cái. Có người nói cô quá đắm chìm vào vai diễn trong Minh Lan chuyện, đến nỗi nhầm Cố Đình Dã với Phùng Thiệu Phong, rồi mới nhận ra có điều gì đó không ổn. Sự thật là, hai người chưa bao giờ cùng chung một nhịp điệu. Triệu Lệ Dĩnh, sinh ra ở nông thôn, hiểu rằng cơ hội không dễ dàng đến, nên cô biết mình chỉ có thể nắm bắt chúng bằng sự nỗ lực không ngừng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong có cuộc sống êm đềm từ nhỏ và đóng phim giống như một sở thích của anh hơn. Một người bị ám ảnh bởi việc phấn đấu thành công, người kia chỉ muốn một cuộc sống thoải mái. Hai người có tính cách trái ngược nhau như vậy không dễ dàng đến được với nhau. Sau khi ly hôn, mọi chuyện thực sự đã được cải thiện. Ban đầu, Phùng Thiệu Phong được quyền nuôi con, nhưng trong 2 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên bị bắt gặp đưa con ra ngoài. Thỉnh thoảng ba chúng tôi cùng ăn cơm, Triệu Lệ Dĩnh trông chừng các con. Khi Phùng Thiệu Phong đưa các con đến bệnh viện, Triệu Lệ Dĩnh đã vội vã chạy đến giúp. Ngày đầu tiên đi học, cả hai đều có mặt, giữ khoảng cách nhưng vẫn tập trung. Bạn tôi tin rằng sự trưởng thành thực sự nằm ở việc quan tâm đến các con và có thể buông bỏ cảm xúc, thay vì bị ép buộc phải ở bên nhau. Phùng Thiệu Phong từng tạo cho mọi người ấn tượng không mấy dễ chịu, thay đổi bạn gái như thay quần áo, nhưng từ khi làm cha, anh ấy đã trở nên ổn định hơn. Giờ đây, anh ấy luôn nói về con trai mình, anh ấy thậm chí còn hiếm khi xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ, muốn dành nhiều thời gian hơn cho các con. Điều khiến tôi hoàn toàn bất ngờ chính là Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy cũng đã trở thành người như vậy. Trước đây, cô ấy luôn đặt sự nghiệp lên hàng đầu, tin rằng công việc là quan trọng nhất. Ngay sau khi sinh con, cô ấy đã tham gia đoàn làm phim Phi Huyền Thoại. Bộ phim tràn ngập những cảnh hành động và cô ấy đã giảm cân rất nhiều, nhưng cô ấy vẫn kiên trì. Vào thời điểm đó, cô ấy bị ám ảnh bởi việc tạo dựng tên tuổi trong ngành điện ảnh, nhưng cuối cùng cô ấy đã đóng một số phim không mấy thành công tại phòng vé. Mãi đến khi Giang Nguyên Lộ kết thúc phát sóng, mọi người mới nhận ra cô ấy đã chậm lại. Giờ đây, chỉ còn lại Kiến Thành và cô ấy chỉ xuất hiện thoáng qua trong phim. Điều này không phù hợp với tính cách của cô ấy, người phụ nữ mạnh mẽ không biết mệt mỏi cuối cùng cũng chịu nghỉ ngơi. Cô ấy nói rằng thời gian trôi qua quá nhanh, trước đây cô ấy bị ám ảnh bởi việc tiến về phía trước, nhưng giờ cô ấy vui vẻ dành thời gian cho con cái, đưa chúng đến trường và đi công viên. Cô ấy nói rằng đây không phải là sự tụt lùi, mà là một sự tiến lên đầy tự nguyện. Tôi nghĩ cô ấy đúng, cuộc sống không nên chỉ xoay quanh một hướng. Một khi bạn đã kiếm đủ tiền và nhận đủ lời khen ngợi, bạn cũng nên dừng lại và quan tâm đến những người xung quanh. Một người có thể thờ ơ với danh vọng và tiền bạc mà vẫn giữ được tâm trí minh mẫn thì thật hiếm có. Tôi không phải là người hâm mộ cuồng nhiệt của người nổi tiếng, nhưng tôi thực sự ngưỡng mộ điều này ở cô ấy.